Hello, xin chào các bạn khán giả yêu quý của kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 148, ngay khi Vương Lâm tỉnh dậy và phát hiện mình bị nhốt ở trong một cái mái ma trận do người khác sắp xếp, hắn lập tức dùng sức mạnh phá vỡ. Không lâu sau khi thoát khỏi ma trận, Vương Lâm đã ra được bên ngoài. Khi thấy thứ màu trắng dưới lòng đất kia, hắn liền dùng hấp lực phóng ra để bắt lấy vật thể trong bùn đất kia. Đó là một mảnh vỡ không trọn vẹn, dường như là một phần của một chiếc bình. Nhìn mảnh vỡ, hắn nhận ra sâu trong lòng đất vẫn còn vài điểm ba động tên được khác. Vương Lâm thầm thắc mắc, tại sao lúc trước mình không phát hiện ra? Đúng lúc hắn đang suy nghĩ thì từ phía xa xôi, một gã tu sĩ mang theo ma khí nồng đậm lao vút tới. Đạo ánh sáng đầy sát khí và sự bá đạo này đang tìm kiếm thứ gì đó thì chợt sững lại, đột ngột đổi hướng bay thẳng về phía Vương Lâm. Vừa gặp nhau, hắn đã lớn tiếng quát: "Tiểu bối phía trước, để lại đồ vật trong tay ngươi rồi rời khỏi nơi đây, trái lời lập tức bỏ mạng." Dứt lời, ma diễm trên người lão bùng lên ăn mòn cả tầng mây, biến thành ma khí gào thét rồi ngưng tụ thành một trận mưa gió nóng rực trút xuống dữ dội. Thế nhưng Vương Lâm chỉ bình tĩnh ngẩng đầu nhìn vật đang lao tới, thu ngay mảnh vỡ vào túi trữ vật. Thấy thế, thanh niên áo tím đáp xuống, liếc nhìn hắn đầy sát cơ quát: "Chán sống!" Gã vừa dứt lời, nước mưa xung quanh liền ngưng tụ lại thành hàng loạt mũi tên nước, phóng thẳng vào Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm lùi lại vài bước, đưa tay phải ra phía trước đánh ra lôi điện. Theo cái chỉ tay của hắn, đám lôi điện lao thẳng tới và nổ tung dữ dội, đánh nát toàn bộ những mũi tên nước tại vị trí cách Vương Lâm hơn 10 trượng. Thanh niên đứng trên ma ảnh vẫn thản nhiên nói, có chút thực lực đấy. Thế nhưng, gã chưa kịp dứt câu thì Vương Lâm đã chủ động tiến lên một bước lẩm bẩm. Xem ra ta ở La Thiên Tinh Vực có vẻ bị coi thường rồi. Ở trước mặt ta mà dám dùng ma công, đến cả 8 ma ta cũng đã đánh. Dứt lời, lôi uy ngút trời tỏa ra, ngưng tụ cực nhanh thành một quả lôi cầu màu lam. Vương Lâm không chần chừ, bay người lên ném mạnh quả lôi cầu xé gió lao thẳng về phía thanh niên áo tím. Thanh niên nọ không hề biến sắc, hai tay nhanh chóng bắt quyết biến hóa, khẽ quát lớn: "Ma, thôn!" Dứt lời, cái đầu ma ảnh hỗn độn phía dưới gã lập tức mở to đôi mắt, thoáng cái đã nuốt chửng lấy quả lôi cầu của Vương Lâm. Gã ngạo mạn giơ tay phải lên gom nước mưa ngưng tụ lại thành một cây trường thương, rồi vung tay quét ra vòng tròn bao vây đối thủ. Làm xong hắn lạnh lùng quát: "Chỉ là một lôi cầu yếu ớt, ngay cả tư cách khiến ta thi triển ma diễm cũng không có." Nghe vậy, Vương Lâm bình tĩnh vỗ túi trữ vật, lấy ra một ngọn núi khổng lồ. Ngay trước khi tấm màn nước ma khí ập đến, Vương Lâm đã đẩy ngọn núi về phía trước, hóa thành một tia chớp lao đi với tiếng sấm nổ vang. Tấm màn nước ma khí lạnh lẽo vừa va chạm với ngọn núi đã tạo thành một tiếng nổ vang, cuối cùng vẫn bị ngọn núi của Vương Lâm xuyên thủng. Sau đó, Vương Lâm cứ thế lao lên, thấy thế, gã kia vung trường thương trong tay, hóa nó thành một con rồng đen đánh về phía Vương Lâm. Ngay khi đám sương đang lao tới, Vương Lâm vừa áp sát vừa quát khẽ một tiếng: "Tán!" Ngọn núi lập tức tỏa ra sương mù vây chặt lấy con rồng kia. Gã kia biến sắc, định bắt quyết đối chiêu, thế nhưng trong mắt Vương Lâm lập tức lóe lên hàm mang, lớn tiếng quát: "Lôi, bạo!" Quả lôi cầu lam sắc bị nuốt chửng lúc trước vốn chưa hề bị hóa giải, dưới tiếng quát của Vương Lâm liền nổ tung. Ma ảnh màu đen chớp lóe những tia sáng xanh rực rỡ, rồi nổ tung thành vô số mảnh lôi quang, thân thể khổng lồ của nó hoàn toàn tan nát. Gã nhanh chóng bay người lui lại, nhưng Vương Lâm đã áp sát từ lúc nào. Hư ảnh sau lưng hắn nhoáng lên, con rối tiên vệ với tốc độ cực nhanh lao ra, tung quyền hướng thẳng đến thân thể thanh niên. Cú đấm đỉnh phong của tiên vệ tạo ra luồng gió dữ mạnh mẽ, làm rung động nguyên thần, khiến gã đối thủ kia ra đầu tê dại. Không chậm trễ, tên này phun ra một ngụm nguyên thần tinh huyết có ẩn chứa thiên địa nguyên lực rồi quát: "Đông Lâm chi mạc!" Dứt lời, nắm đấm của tiên vệ nện mạnh vào màn xương, phát ra một tiếng ầm vang chấn động toàn bộ đại lục lôi tiên giới. Sau cú va chạm dữ dội, sương mù tiêu tán, con rối tiên vệ bị chấn bay ngược về mặt đất. Về phần thanh niên áo tím, thân thể gã như sao băng đâm sầm xuống mặt đất, gã tức giận gầm lên quát: "5.000 năm qua, ngươi là người thứ nhất khiến Hứa Phong Hàn..." Tuy nhiên, lời của Hứa Phong Hàn chưa kịp dứt thì đám sương mù của Vương Lâm đã lao tới khiến tên kia khẽ quát: "Ngươi giỏi lắm, con rối kia mặc dù cường đại, nhưng đối đầu với cảnh giới âm hư của ta cũng chỉ là con tép mà thôi. Đạo hóa ma liên, đệ nhất chuyển." Dứt lời, ma liên trên không trung chậm rãi chuyển động, khiến ma diễm bùng lên dày đặc che phủ nửa bầu trời. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Vương Lâm gương mặt cũng phải biến sắc. Ngay lập tức, anh ấy liền thi triển sát chiêu đạo hóa hoàng tuyền. Thấy vậy, tên kia quát lớn: "Ngươi cũng có thể dùng thần thông ngưng tụ đạo niệm, vậy thử một chút xem đạo niệm của chúng ta ai mạnh hơn." Dứt lời, sắc khí lóe lên, đóa liên hoa trên đỉnh đầu gã lập tức tăng tốc lao về phía Vương Lâm như một chiếc vòi rồng. Thấy thế, Vương Lâm liền thi triển thức thứ hai, ngưng tụ tuyền hồn. Ngay lập tức, con sông hoàng tuyền trên bầu trời ầm ầm rung động kịch liệt, toàn bộ oán khí bên trong điên cuồng ngưng tụ lại để nghênh chiến. Tiếp theo, chỉ thấy dòng sông cuộn xoáy lao thẳng vào dòng xoáy ma diễm và vòi rồng cuồng phong của Hứa Phong Hàn. Cuộc va chạm sinh ra một lực lượng khủng khiếp, xé rách không trung, phát ra những âm thanh cực kỳ chói tai. Dưới mặt đất, chấn động dữ dội làm sụp sâu một vùng, mở rộng một khe nứt lớn ngăn đôi vị trí của hai người, tựa như muốn phân mảnh đại lục làm hai nửa. Sau cú đụng độ,
oan hồn tiêu tán, thành oán khí bay ngược về, làm con sông Hoàng Tuyền tan nát. Việc đạo niệm bị vỡ tan khiến nguyên thần Vương Lâm bị chấn động, sắc mặt lập tức tái nhợt và phải lùi lại mấy bước. Thế nhưng hắn không dừng lại, lớn tiếng quát: "Đệ tam thức, Hoàn Tuyền lực!" Thấy vậy, cả đối thủ liền hét lớn: "Ma liên, bách chuyển!" Dứt lời, đóa liên hoa xoay chuyển cực nhanh, một lần nữa dùng kinh lực ép Vương Lâm phải lùi bước. Thế nhưng Vương Lâm lại rất lì, hắn điều khiển con sông kia ập về phía đối thủ, đồng thời hắn lấy ra cây roi nhân quả lao về phía trước. Roi vung lên tạo ra vô số gợn sóng, đánh thẳng vào Hứa Phong Hàn. Đòn đánh nhân quả đánh trúng sơ hở trong lòng gã, khiến Hứa Phong Hàn run rẩy, sắc mặt tái mét, lay động dữ dội. Ngay lúc Hứa Phong Hàn khựng lại, Vương Lâm đã lao đến và đạp thẳng lên đóa ma liên do đạo niệm của gã hóa thành. Ngay lập tức, Hứa Phong Hàn phun ra một ngụm huyết sắc, nhưng vẫn gắng cự quát: "Ta còn thần thông nguyên lực, nguyên hóa ma thần." Dứt lời, ma khí hóa thành ma vật đầu một sừng, có hình dạng tương tự tán ma. Nhận thấy nguy hiểm, Vương Lâm bất ngờ kết ấn, con mắt thứ ba trên mi tâm hắn đột nhiên mở ra, ngưng tụ hồng mang dày đặc vô cùng yêu dị. Cùng lúc đó, con ma vật một sừng vừa xuất hiện liền gào thét một tiếng, đột ngột xoay người cắn phập vào bả vai của chính chủ nhân Hứa Phong Hàn. Cuối cùng, người khổng lồ túm lấy và nuốt chửng gã vào trong bụng. Sau khi cắn nuốt Hứa Phong Hàn, con ma vật một sừng khổng lồ vung ma chảo đánh về phía Vương Lâm. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, con mắt thứ ba trên mi tâm Vương Lâm mở to hết cỡ, bắn ra luồng hồng mang rực rỡ hình rẻ quạt. Dưới luồng ánh sáng này, thân thể ma vật lập tức bị xuyên qua, lộ rõ Hứa Phong Hàn đang nằm co quắp như bào thai trong bụng nó. Ngay khi móng vuốt ma vật chuẩn bị chạm vào người, Vương Lâm điểm mạnh tay phải về phía trước hét lớn: "Định!" Tức thì, nó khiến ma vật khựng sững lại, dù nó lập tức phản kháng để khôi phục, nhưng đã tạo ra thời cơ tuyệt hảo cho Vương Lâm. Tiếp theo, Vương Lâm vỗ túi trữ vật lấy tinh kiếm ra, nhanh chóng chém mạnh xuống, thi triển Trảm La Quyết làm thiên địa ầm ầm rung chuyển. Một kiếm chém xuống, làm thân hình ma vật xuất hiện vô số vết nứt, ma khí tuôn ra rồi tiêu tan sạch sẽ, để lộ ra Hứa Phong Hàn đã hoàn toàn mất đi sự sống. Không chậm trễ, Vương Lâm vung tay hút toàn bộ những mảnh vỡ pháp bảo cùng đồ tốt vừa lộ ra dưới lòng hố sâu, bỏ vào túi trữ vật, rồi lập tức rời đi. Sau 3 ngày liên tục phi hành gia tăng tốc độ, Vương Lâm cũng dừng lại, hắn liền đáp xuống mặt đất, dùng tinh kiếm khoét một động phủ rồi chui vào. Không chậm trễ, hắn tranh thủ thời gian luyện hóa 2 đạo tiên lôi từng nuốt trước đó để bổ sung. Trong lúc tu luyện, Vương Lâm lấy các mảnh vỡ pháp bảo thu được dưới hố sâu ra nghiên cứu, cứ thế thời gian trôi qua. Không lâu sau, Vương Lâm mới mở bừng mắt, sát ý trên người bùng lên dữ dội. Đến đây thì hết tập 149 Tiên Nghịch, tập tiếp theo sẽ có nguy hiểm gì đang chờ đợi. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!